Giữa lòng Đại Tây Dương bao la có một vùng biển khiến nhân loại khiếp sợ suốt hàng thế kỷ. Người ta gọi nó bằng nhiều cái tên, nhưng nổi tiếng nhất vẫn là Tam giác Bermuda, vùng biển tử thần. Ở nơi ấy, tàu bè bỗng biến mất giữa trời quang mây tạnh, máy bay bị nuốt chửng giữa không trung và tín hiệu vô tuyến biến mất trong nháy mắt. Suốt hàng chục năm qua, không ai biết điều gì thực sự xảy ra dưới mặt nước sâu thẳm ấy. Là một lỗi trong từ trường trái đất, một cánh cổng không gian bí ẩn, hay đơn giản chỉ là tai nạn tự nhiên bị thổi phồng bởi nỗi sợ hãi con người. Dù là gì đi nữa, tam giác Bermuda vẫn là vết đen bí ẩn nhất trên bản đồ đại dương nhân loại. Ẩn mình giữa lòng Đại Tây Dương mênh mông, tam giác Bermuda là một vùng biển tưởng như bình thường, nhưng lại mang trong nó vô số câu chuyện rợn người mà đến nay nhân loại vẫn chưa thể lý giải. Nằm giữa ba điểm Florida Mỹ ở phía Tây, đảo Bermuda ở phía Bắc và Puerto Rico ở phía Nam, khi nối lại, chúng tạo thành một tam giác khổng lồ bao phủ hơn 1 triệu km vuông mặt biển. Một khu vực tưởng nhỏ bé trên bản đồ nhưng lại rộng đến mức có thể nuốt trọn cả nước Pháp. Đó là vùng biển mà từ hàng trăm năm nay, những con tàu kỳ lạ, những chuyến bay định mệnh và cả con người đã biến mất không một dấu vết. Đại Tây Dương là một trong những đại dương dữ dội nhất hành tinh. Dòng hải lưu Gulf Stream, một trong những dòng chảy mạnh nhất thế giới, cắt ngang qua khu vực tam giác Bermuda, cuốn theo hàng triệu tấn nước di chuyển mỗi giây. Dòng chảy này nóng, nhanh và không ổn định, có thể thay đổi hướng đi của một con tàu chỉ trong vài phút. Nhiều nhà hàng hải từng nói rằng đi qua Bermuda giống như chèo thuyền trong một con rắn khổng lồ bằng nước. Sức mạnh của dòng hải lưu này khiến bất kỳ vật thể nào chìm xuống cũng bị cuốn đi hàng trăm km, khiến việc tìm kiếm trở nên gần như vô vọng. Không chỉ vậy, khí hậu nơi đây cũng cực kỳ thất thường. Bầu trời có thể trong xanh và yên ả vào buổi sáng, nhưng chỉ cần vài phút, mây đen đã kéo đến và bão tố xuất hiện không báo trước. Tam giác Bermuda nằm trong vùng giao nhau của nhiều luồng khí nóng và lạnh. Khi hai luồng khí này gặp nhau, chúng có thể tạo ra những cơn lốc xoáy cực mạnh hoặc xoáy nước khổng lồ cuốn phăng mọi thứ trên mặt biển. Các nhà khoa học từng đo được nhiều xoáy khí bất thường với tốc độ gió lên đến hơn 250 km/h, tạo ra vùng chân không tạm thời khiến máy bay mất lực, nâng và rơi tự do. Đó có thể là lời giải thích hợp lý cho một số vụ mất tích, nhưng không đủ cho tất cả. Vì có những trường hợp bầu trời hoàn toàn quang đãng, không một cơn bão nào được ghi nhận, nhưng tàu và máy bay vẫn biến mất như tan vào không khí. Một trong những điều kỳ lạ nhất của tam giác Bermuda là la bàn ở đây thường hoạt động sai lệch. Người ta từng ghi nhận hàng chục vụ việc mà kim chỉ la bàn quay loạn xạ, chỉ hướng Bắc Nam không ổn định. Các phi công từng mô tả cảm giác giống như đang bay trong một vùng không có từ trường, khi thiết bị định vị điện tử, radio, radar đều bị nhiễu hoặc mất tín hiệu hoàn toàn. Một giả thuyết được đưa ra, khu vực này có thể nằm trên đường giao nhau của hai cực từ trái đất, hoặc có dị thường từ tính dưới đáy đại dương. Một số nhà địa chất học cho rằng có thể tồn tại mỏ sắt khổng lồ hoặc dòng điện từ trong lớp vỏ trái đất gây nhiễu tín hiệu. Nhưng dù vậy, không ai có thể chứng minh được. Bởi dưới đáy tam giác Bermuda chưa có cuộc khảo sát toàn diện nào được thực hiện vì độ sâu và dòng chảy cực kỳ nguy hiểm. Dưới làn nước xanh thẳm của Bermuda là một thế giới khác, nơi mà ánh sáng mặt trời gần như không thể chạm tới. Các tàu ngầm thăm dò từng ghi lại những hẻm vực sâu hơn 8.000 m với địa hình gồ ghề, đá ngầm nhọn hoắt và vô số hố sâu bất thường. Nhiều nhà khoa học tin rằng có thể khí metan tích tụ trong các tầng trầm tích đã bốc lên đột ngột, tạo thành bong bóng khổng lồ, khiến nước mất lực nổi và làm tàu chìm trong vài giây. Nhưng nếu chỉ có vậy, làm sao giải thích việc máy bay cũng biến mất giữa không trung? Phải chăng có một cơ chế nào đó lớn hơn, vượt ngoài hiểu biết của con người đang hoạt động ở nơi đây? Cũng có người nói tam giác Bermuda không hề đáng sợ nếu chỉ nhìn bề ngoài. Những ngày trời quang, vùng biển này mang vẻ đẹp mê hồn, mặt nước trông như ngọc, ánh nắng phản chiếu trên sóng bạc và từng đàn cá bơi qua các rạn san hô đầy màu sắc. Nhưng chỉ cần gió đổi hướng, cả thiên đường ấy sẽ hóa thành địa ngục. Những cột mây đen khổng lồ trồi lên từ đường chân trời, sóng cao hơn 10 m, gió gào thét, sấm sét dội xuống mặt biển, tất cả diễn ra chỉ trong vài phút. Nhiều thuyền trưởng từng kể lại, Bermuda khiến ta không kịp chuẩn bị. Một phút trước vẫn là ánh hoàng hôn vàng rực, phút sau chỉ còn là màn đêm đen đặc và nỗi sợ. Các nhà hàng hải gọi nơi này là vùng xám trên bản đồ, nơi mà các thiết bị định vị, radar và GPS đôi khi ngừng hoạt động mà không rõ lý do. Dữ liệu từ vệ tinh ghi nhận những đốm nhiễu bất thường trong khu vực giống như tín hiệu bị hút vào một điểm vô hình. Một số giả thuyết táo bạo cho rằng ở đây có thể tồn tại một vùng không gian, thời gian bị bẻ cong, nơi các định luật vật lý không còn hoạt động như bình thường.
nhiều người mê tín tin rằng tam giác Bermuda là cánh cổng dẫn đến một chiều không gian khác, nơi mà mọi vật đi vào đều không thể quay về. Dù tin hay không, hàng trăm vụ mất tích thật sự đã xảy ra tại chính vùng biển này và đến nay chưa có lời giải thích thỏa đáng nào được xác nhận. Trong suốt nhiều thập kỷ, tam giác Bermuda không chỉ là một vùng biển kỳ lạ mà còn là nơi chứng kiến hàng trăm vụ mất tích bí ẩn khiến cả thế giới bàng hoàng. Từ những con tàu khổng lồ cho đến các phi đội hùng mạnh, tất cả đều biến mất không để lại bất kỳ dấu vết nào. Nhưng giữa vô số câu chuyện ấy, vụ mất tích của chuyến bay 19, Flight 19 vào năm 1945 được xem là biểu tượng kinh điển nhất, mở ra huyền thoại về tam giác tử thần giữa Đại Tây Dương. Ngày 5 tháng 12 năm 1945, bầu trời Florida trong xanh và yên ả. Tại căn cứ Hải quân Fort Lauderdale, 5 chiếc máy bay ném bom Avenger TBM chuẩn bị cho một chuyến bay huấn luyện thường lệ. Phi đội gồm 14 người dưới sự chỉ huy của Trung úy Charles Taylor, một phi công dày dạn kinh nghiệm với hơn 2.500 giờ bay. Nhiệm vụ của họ rất đơn giản, bay theo đường tam giác qua Đại Tây Dương, ném bom huấn luyện rồi quay trở lại căn cứ. Không ai ngờ rằng đó sẽ là lần cuối cùng thế giới nhìn thấy họ. Vào lúc 14 giờ 10 phút, Flight 19 cất cánh, bay hướng về phía đông nam, tiến ra biển. Mọi thứ diễn ra bình thường trong khoảng 1 giờ đầu tiên. Nhưng rồi, vào 15 giờ 45 phút, đài kiểm soát mặt đất bất ngờ nhận được tín hiệu radio từ phi đội trưởng Taylor, giọng nói có vẻ hoang mang. La bàn của tôi không hoạt động, tôi không chắc mình đang ở đâu nữa. Người điều hành cố trấn an ông, yêu cầu bay về hướng Tây để trở lại đất liền. Nhưng Taylor đáp lại bằng một câu khiến ai nghe cũng rùng mình. Không thể, chúng tôi không biết đâu là hướng Tây, mọi thứ trông khác lạ quá. Biển dưới chúng tôi trắng xóa, không còn nhận ra được gì nữa. Sau đó, tín hiệu dần yếu đi. Một vài phi công khác trong phi đội cố gắng liên lạc, nhưng tất cả đều bị nhiễu sóng nặng. Đài mặt đất chỉ còn nghe được những mảnh đối thoại rời rạc, tiếng gió rít và tạp âm như thể họ đang ở giữa một cơn bão khổng lồ. Khi chiều buông xuống, thời tiết bất ngờ chuyển xấu. Gió mạnh nổi lên, mây đen kéo đến dày đặc. Flight 19 không có la bàn, không có định vị GPS như ngày nay, hoàn toàn mù phương hướng. Các phi công bắt đầu bay vòng tròn để tìm lại căn cứ, nhưng dường như họ chỉ càng đi xa hơn khỏi đất liền. Trên radar, tín hiệu của họ lúc hiện, lúc biến mất. Các nhân viên kiểm soát mô tả cảm giác như đang theo dõi bóng ma. Một kỹ thuật viên còn nhớ rõ, tín hiệu cuối cùng xuất hiện khoảng 19 giờ rồi vụt tắt vĩnh viễn. Câu nói cuối cùng được ghi lại từ đài liên lạc là của Trung úy Taylor. Khi hết nhiên, liệu là chúng ta sẽ hạ cánh xuống biển, nếu ai đó nhìn thấy khói sáng, hãy tới cứu. Nhưng không ai đến được. Ngay trong đêm đó, Hải quân Mỹ lập tức triển khai một chiếc thủy phi cơ PBR Mariner cùng 13 người lên đường cứu hộ. Thế nhưng, chỉ 20 phút sau khi cất cánh, chiếc máy bay cứu hộ này cũng biến mất khỏi radar. Một con tàu dân sự gần đó báo cáo rằng họ nhìn thấy một vụ nổ lớn trên mặt biển rồi lửa lan rộng trong đêm tối. Tuy nhiên, khi các tàu tìm kiếm đến nơi, họ không tìm thấy một mảnh vỡ nào. Không dầu loang, không thi thể, không dấu hiệu gì cho thấy từng có máy bay ở đó. Và thế là chỉ trong một ngày, 2 vụ mất tích xảy ra liên tiếp, khiến toàn bộ chiến dịch chìm trong nỗi kinh hoàng. Trong những ngày tiếp theo, Hải quân Mỹ phát động một trong những cuộc tìm kiếm lớn nhất trong lịch sử. Hơn 300 máy bay và tàu chiến được huy động quét qua từng vùng biển. Họ bay hàng ngàn km, rà soát từng khu vực bằng radar, bằng mắt thường, bằng sonar dưới đáy đại dương. Nhưng kết quả hoàn toàn trống rỗng. Không một dấu tích nào của 5 chiếc máy bay Avenger. Không một thi thể nào của 14 phi công. Tất cả như tan biến vào hư vô. Một viên sĩ quan chỉ huy chiến dịch tìm kiếm đã viết trong báo cáo: chúng tôi không tìm thấy gì, không một dấu hiệu nào của sự sống hay sự chết. Đại dương đã nuốt trọn họ. Sau nhiều tháng điều tra, Hải quân Mỹ buộc phải đóng hồ sơ. Trong báo cáo chính thức, dòng kết luận ngắn ngủi chỉ có 3 chữ: nguyên nhân không xác định. Câu trả lời đó không làm ai hài lòng. Giới báo chí gọi đây là sự kiện không tưởng của Hải quân Hoa Kỳ. Người dân thì bắt đầu lan truyền tin đồn. Phải chăng họ đã bay vào một cánh cổng thời gian, hay bị một thế lực siêu nhiên nào đó cuốn đi? Tam giác Bermuda từ đó trở thành biểu tượng của những điều không thể giải thích. Trong những năm sau đó, hàng loạt giả thuyết được đưa ra. Một số nhà khoa học cho rằng Flight 19 bị mất phương hướng vì hiện tượng từ trường bất thường trong khu vực khiến la bàn quay loạn. Số khác tin rằng họ bị hút vào một xoáy nước khổng lồ do khí metan thoát ra từ đáy biển, khiến máy bay mất lực nâng và rơi nhanh xuống đại dương. Một vài người thậm chí tin rằng họ đã bị người ngoài hành tinh bắt đi.
hoặc rơi vào chiều không gian khác. Dù các chuyên gia đã nhiều lần tái dựng đường bay và tính toán khả năng hết nhiên liệu, không ai có thể giải thích được vì sao không có bất kỳ mảnh vỡ nào được tìm thấy, dù vùng tìm kiếm rất rộng. Vụ việc này vì thế vẫn mãi là một trong những bí ẩn lớn nhất của thế kỷ 20. Hơn 8 thập kỷ đã trôi qua, nhưng tên của Flight 19 vẫn được nhắc đến trong mọi tài liệu nói về tam giác Bermuda. Người ta tin rằng vào những đêm biển động, đôi khi radar của tàu đi ngang qua khu vực ấy lại bắt được tín hiệu lạ, như tiếng sóng radio yếu ớt vang lên giữa tầng mây. Tiếng một phi công nói trong vô vọng: "Chúng tôi không biết mình đang ở đâu." Một số thủy thủ thậm chí kể rằng họ nhìn thấy 5 đốm sáng di chuyển trên bầu trời rồi biến mất trong màn đêm, giống hệt hình dáng của 5 chiếc máy bay Avenger năm nào. Thực hư chưa từng được chứng minh, nhưng với những người tin vào linh hồn, đó là lời nhắc rằng đại dương chưa bao giờ ngủ yên. Flight 19 không chỉ là một vụ mất tích, nó trở thành biểu tượng cho nỗi sợ hãi và tò mò của loài người trước thiên nhiên. Một minh chứng rằng dù khoa học có tiến xa đến đâu, vẫn tồn tại những vùng đất hay vùng biển, nơi con người chỉ là những hạt bụi nhỏ bé trước sức mạnh vô hình của tự nhiên. Tam giác Bermuda kể từ ngày ấy không chỉ là tọa độ trên bản đồ, mà là một huyền thoại sống, một lời nhắc rằng có những bí mật nằm sâu dưới lòng biển và có những câu hỏi tốt hơn hết không nên được trả lời. Tam giác Bermuda, một vùng biển tưởng chừng yên bình nhưng lại nuốt chửng hàng trăm sinh mạng. Suốt nhiều thập kỷ, các nhà khoa học, nhà văn và thậm chí cả những người săn hiện tượng siêu nhiên đã cố gắng lý giải vì sao nơi này lại trở thành nghĩa địa của đại dương. Trong nhiều tài liệu hải quân, tam giác Bermuda được ghi nhận là một trong hai nơi hiếm hoi trên hành tinh mà đường từ Bắc Thật và Bắc Từ trùng nhau. Điều này có nghĩa là la bàn thông thường vốn dựa vào từ trường trái đất sẽ mất phương hướng. Nhiều phi công từng kể lại rằng khi đi vào khu vực này, kim la bàn bắt đầu quay loạn, khiến họ không xác định được hướng đi. Với những máy bay thời chiến tranh thế giới thứ hai, vốn không có hệ thống định vị hiện đại, chỉ cần một sai lệch nhỏ cũng đủ khiến họ bay xa hàng trăm km khỏi đường bay dự kiến. Các nhà địa vật lý cho rằng dưới đáy biển Bermuda tồn tại những dải đá Baran chứa lượng sắt lớn, có thể tạo ra hiện tượng nhiễu từ trường cục bộ, làm biến dạng tín hiệu la bàn. Điều đó giải thích phần nào vì sao nhiều phi công trong Flight 19 đều báo cáo la bàn không hoạt động. Nhưng câu hỏi đặt ra là nếu chỉ là sai lệch từ trường, tại sao lại không tìm thấy xác máy bay? Câu trả lời ấy vẫn trôi dạt giữa đại dương. Vùng biển Bermuda nằm ngay trên tuyến đường của dòng hải lưu Gulf Stream, một trong những dòng nước ấm mạnh nhất thế giới. Dòng hải lưu này có thể thay đổi hướng đi của tàu thuyền chỉ trong vài phút, tạo nên những xoáy nước khổng lồ và luồng gió thất thường. Ngoài ra, khu vực này thường xuất hiện bão nhiệt đới và vòi rồng biển, những hiện tượng có thể hình thành đột ngột và biến mất nhanh như chưa từng tồn tại. Nếu một phi công đang bay ở độ cao thấp, chỉ cần gặp phải một luồng gió mạnh đột ngột, chiếc máy bay có thể bị hất xuống biển mà không kịp phát tín hiệu khẩn cấp. Một số nhà khí tượng học còn ghi nhận ở Bermuda tồn tại hiện tượng mây vi sóng, microburst, những cột không khí lạnh từ trên cao đổ xuống với tốc độ hàng trăm km/h. Khi chạm mặt biển, luồng gió này có thể đánh gục máy bay trong vài giây. Nếu điều đó xảy ra giữa cơn bão, việc tìm kiếm xác tàu hay mảnh vỡ là gần như bất khả thi. Một trong những giả thuyết được nhiều nhà khoa học ủng hộ là hiện tượng phun trào khí metan từ đáy đại dương. Dưới lớp trầm tích của tam giác Bermuda tồn tại những túi băng khí metan khổng lồ. Khi nhiệt độ nước biển thay đổi, các túi khí này có thể nổ tung, tạo ra hàng tỷ bong bóng nhỏ tràn lên mặt nước. Khi khí metan trồi lên, mật độ nước giảm đột ngột, khiến tàu thuyền mất lực nổi và chìm trong vài giây. Đối với máy bay bay thấp, nếu hút phải luồng khí metan, động cơ có thể ngừng hoạt động, dẫn đến rơi tự do mà không kịp báo tín hiệu. Điều đáng sợ hơn là khi hiện tượng kết thúc, mặt nước lại khép lại phẳng lì, như thể chưa từng có gì xảy ra. Đó có thể là lý do vì sao nhiều vụ mất tích không để lại một mảnh vỡ nào. Một số nhà nghiên cứu giả định rằng khu vực Bermuda có dị trường năng lượng đặc biệt. Họ quan sát thấy tại đây, sấm chớp xuất hiện nhiều hơn bình thường, các cột năng lượng plasma, hiện tượng ánh sáng cầu sét được ghi nhận bởi radar khí tượng. Những luồng điện plasma này có thể gây ra hiện tượng nhiễu điện mạnh, khiến hệ thống vô tuyến, radar và điều hướng của tàu bay bị tê liệt. Một số giả thuyết táo bạo hơn còn cho rằng năng lượng này có thể bẻ cong sóng vô tuyến, khiến tín hiệu cứu hộ biến mất trên đường truyền. Tất nhiên, đây vẫn chỉ là giả định, nhưng nếu kết hợp với điều kiện thời tiết khắc nghiệt, thì việc mất toàn bộ liên lạc trong vài phút hoàn toàn có thể xảy ra. Rời khỏi ranh giới của khoa học, có những giả thuyết mang màu sắc siêu nhiên.
Một số nhà văn và nhà thám hiểm tin rằng Bermuda là nơi giao nhau giữa các chiều không gian, một cổng thời gian tự nhiên nối thế giới chúng ta với nơi khác. Họ dẫn chứng những vụ mất tích mà tín hiệu radio hoặc radar vẫn hoạt động trong vài phút sau khi tàu biến mất, như thể vật thể chưa hoàn toàn rời khỏi không gian thực. Cũng có những nhân chứng khẳng định từng nhìn thấy một vòng sáng khổng lồ giữa bầu trời và biển, rồi mọi thứ biến mất sau chớp mắt. Tất nhiên, khoa học chưa từng chứng minh điều đó. Nhưng ý tưởng về cổng không gian vẫn khiến Bermuda trở thành đề tài bất tận cho phim ảnh, tiểu thuyết và những người tin vào điều huyền bí. Đây là giả thuyết được công chúng yêu thích nhất nhưng cũng gây tranh cãi nhiều nhất. Một số người tin rằng dưới đáy tam giác Bermuda tồn tại một căn cứ bí mật của sinh vật ngoài hành tinh, nơi họ nghiên cứu và thu thập công nghệ của loài người. Những tín hiệu radar bất thường, như ánh sáng xanh xuất hiện rồi tắt đột ngột, hay việc các thiết bị điện tử ngừng hoạt động được xem là bằng chứng cho giả thuyết này. Một vài thủy thủ từng tuyên bố họ đã nhìn thấy vật thể bay phát sáng lao xuống biển và biến mất ngay giữa vùng nước Bermuda. Khoa học hiện đại bác bỏ điều đó, nhưng sự thật là chưa ai từng khám phá hết đáy biển nơi này. Có thể ẩn sâu dưới lớp nước tối kia vẫn còn điều gì đó mà chúng ta chưa sẵn sàng đối mặt. Có lẽ bí ẩn của tam giác Bermuda không đến từ một nguyên nhân duy nhất, mà là sự kết hợp hoàn hảo của hàng loạt yếu tố tự nhiên, từ trường bất ổn, thời tiết khắc nghiệt, dòng hải lưu mạnh đến sai sót con người. Một cơn bão nhỏ có thể khiến máy bay bay lệch hướng. Dòng Gulfstream có thể đẩy xác tàu đi xa hàng trăm km. Khí metan có thể khiến tàu chìm nhanh đến mức không ai kịp phát tín hiệu. Và đại dương, với sức mạnh vô hạn của nó, có thể xóa sạch mọi dấu vết chỉ trong vài giờ. Đó là sự kết hợp tàn nhẫn của thiên nhiên và sai lầm, khiến nơi đây trở thành biểu tượng của nỗi sợ hãi vĩnh cửu. Bí ẩn của tam giác Bermuda có thể không bao giờ được giải mã trọn vẹn. Nhưng có một điều chắc chắn, vùng biển ấy vẫn đang tồn tại, vẫn đang nuốt chửng thời gian và vẫn khiến hàng triệu người phải rùng mình khi nghe tên nó. Có lẽ, điều đáng sợ nhất không phải là những gì ta thấy, mà là những gì ta không bao giờ có thể nhìn thấy. Giữa đại dương mênh mông ấy, nơi la bàn mất phương hướng và tín hiệu biến mất, có thể vẫn còn vang vọng đâu đó tiếng gọi yếu ớt của những phi công Flight 19 giữa làn sương vô tận của tam giác Bermuda. Cho đến nay, tam giác Bermuda vẫn là một trong những bí ẩn chưa có lời giải. Từ hàng chục năm qua, vô số nhà khoa học, nhà thám hiểm và cả những người mạo hiểm đã đến đây, nơi mà bầu trời và biển cả dường như nuốt chửng mọi điều logic. Thế nhưng, dù công nghệ hiện đại đã tiến xa, những câu hỏi xoay quanh vùng biển này vẫn chưa có câu trả lời trọn vẹn. Đại dương bao la luôn biết cách giấu đi những bí mật của nó. Dưới lớp sóng xô cuộn kia là hàng ngàn xác tàu, cánh máy bay và những câu chuyện dang dở của con người. Có lẽ tam giác Bermuda không hề ma quái mà chỉ là một vùng biển nguy hiểm, nơi thiên nhiên thể hiện quyền năng của mình. Nhưng cũng có thể đằng sau sự im lặng ấy là một cánh cửa khác, mở ra một thế giới mà con người chưa từng hiểu. Các nhà nghiên cứu từng dùng tàu ngầm thăm dò, sonar quét đáy biển và vệ tinh quan sát từ không gian, nhưng vẫn không phát hiện được điều gì bất thường rõ ràng. Mọi thứ chìm sâu dưới làn nước tối, như thể đại dương không muốn tiết lộ bí mật của mình. Con người luôn tự hào rằng mình đã khám phá gần hết trái đất. Thế nhưng, hơn 80% đáy đại dương vẫn chưa được con người nghiên cứu đầy đủ. Tam giác Bermuda chỉ là một trong vô số khoảng tối còn lại trên bản đồ xanh của hành tinh. Khoa học có thể giải thích được khí metan, dòng chảy hay bão điện từ. Nhưng khoa học cũng phải thừa nhận rằng có những khoảnh khắc thực tại vượt ra ngoài giới hạn của hiểu biết. Đôi khi, những điều chúng ta gọi là bí ẩn chỉ là chưa đủ thông tin. Còn đôi khi, đó thực sự là thứ gì đó vượt khỏi tầm với của loài người. Mỗi khi một chiếc tàu rời cảng ở Miami hay một máy bay cất cánh qua vùng biển xanh ấy, người ta vẫn kể lại những câu chuyện cũ. Về ánh sáng lạ lóe lên giữa bão tố, về tiếng radio biến mất giữa chừng, và về những con tàu mà đến nay radar vẫn không tìm thấy. Tam giác Bermuda đã trở thành biểu tượng của sự tò mò, của khát vọng chinh phục điều chưa biết. Nó không chỉ là một địa danh, mà là một huyền thoại sống trong tâm trí hàng triệu người, nơi mà khoa học, niềm tin và tưởng tượng giao hòa. Có thể chính sự bí ẩn ấy mới là điều khiến con người không ngừng khám phá, bởi nếu mọi thứ đều có lời giải, thế giới này sẽ mất đi một phần kỳ diệu. Phải chăng tam giác Bermuda chỉ là sự kết hợp của khí metan dưới đáy biển, dòng hải lưu Gulfstream dữ dội và sai sót của con người, hay còn có điều gì đó khác? Một thế giới song song, một cánh cổng không gian hay một lực lượng chưa từng được hiểu tới? Phải chăng đó chỉ là hiện tượng tự nhiên hay là cánh cổng dẫn đến một thế giới khác? Không ai biết chắc, bởi những người từng đi sâu vào bí ẩn ấy, phần lớn đã không bao giờ trở lại.
Giữa màu xanh vô tận của Đại Tây Dương, tam giác Bermuda vẫn lung linh như một viên ngọc khổng lồ. Vẻ đẹp ấy cuốn hút con người nhưng cũng khiến họ phải dè chừng. Khi mặt trời lặn, ánh sáng phản chiếu trên mặt nước, người ta nói rằng có thể nghe thấy tiếng gió thì thầm như lời nhắn nhủ của đại dương. Đừng quá kiêu ngạo trước thiên nhiên. Vì dù con người có bay đến sao Hỏa, vẫn còn những điều ngay trên trái đất mà chúng ta chưa thể hiểu. Cho đến nay, tam giác Bermuda vẫn là một trong những bí ẩn chưa có lời giải. Có thể đó chỉ là hiện tượng tự nhiên. Cũng có thể đó là cánh cổng dẫn đến một thế giới khác. Câu trả lời vẫn còn nằm sâu dưới đáy đại dương, nơi ánh sáng không bao giờ chạm tới, và nơi những bí mật của trái đất vẫn đang ngủ yên, chờ một ngày được đánh thức.